Một thế giới ẩn giấu thức tỉnh, cuộc sống bí mật trong khu bảo tồn. Bạn đã bao giờ thực sự tự hỏi điều gì xảy ra khi thế giới yên tĩnh chưa? Bạn đã bao giờ dừng lại để suy nghĩ về những cuộc sống bí mật đang diễn ra ngay ngoài tầm mắt của chúng ta? Ở những nơi mà thiên nhiên được trao cơ hội để phục hồi chưa? Hôm nay, vào ngày 22 tháng 10 năm 2025, chúng ta sẽ cùng khám phá một nơi như vậy. Đó là một khu bảo tồn, một vương quốc của những cây cổ thụ cao chót vót nước trong lành và tiếng chim hót du dương. Đây không phải là một khung cảnh trống rỗng, đây là một ngôi nhà nhộn nhịp, đầy sức sống của vô số loài. Chúng sống cuộc đời của mình ở đây, theo những nhịp điệu cổ xưa của sinh ra, đấu tranh, sinh tồn. Tuật cái bao sáng. Nghi thức buổi sáng, ban giao hưởng của sự sinh tồn. Khi mặt trời bắt đầu lên cao, khu bảo tồn thực sự bừng tỉnh. Đây là lúc những chú chim bắt đầu cất tiếng hót. Từ trên cao tán cây, tiếng kêu của chúng vang vọng, tuyên bố lãnh thổ, thu hút bản tình, cảnh báo nguy hiểm. Một số loài tỉ mỉ tìm kiếm côn trùng. Những loài khác lất lá tìm hạt và trái cây rừng. Buổi sáng là cuộc đua để thu thập đủ năng lượng cho một ngày phía trước. Dưới mặt đất, những cư dân lớn hơn bắt đầu cùa quậy. Một đàn hươu thận trọng xuất hiện. Chúng gặm những chiếc lá đầm xương, cảnh giác với mọi âm thanh. Một con suối là huyết mạch quan trọng. Đây là một nơi tụ họp chung. Hươu, các loài thú nhỏ, các đàn chim. Một thỏa thuận đình chiến tạm thời thường được duy trì. Trong một khu bảo tồn rộng lớn hơn, một gia đình vối có thể đang đi xuyên qua những hàng cây. Những sinh vật vĩ đại này di chuyển với sự duyên dáng đáng ngạc nhiên. Chúng đi theo những con đường cổ xưa, đến khu vực kiếm ăn và nguồn nước, với cái đầu đàn dẫn dắt và dạy những con non. Sự thay đổi ban đêm, khi bóng tối mang lại sự sống, khi hoàng hôn buông xuống, khu bảo tồn trải qua một sự biến đổi sâu sắc. Thế giới không chìm vào im lặng, một bản giao hưởng khác bắt đầu. Các sinh vật ban ngày rút về tổ, hang và nghỉ ngơi. Một dàn nhân vật mới xuất hiện từ bóng tối. Đây là thời gian của các loài động vật sống về đêm. Cáo, cây hương, đôi mắt sắc bén, khứu giác và thính giác nhạy bén. Cú lướt qua những hàng cây như những bóng ma. Đầu của cú xoay gần như hoàn toàn khi quét sàn rừng. Một con chuột, một loài bò sát nhỏ, rơi bay đầy trời đêm. Rơi sử dụng tiếng vang để điều hướng và định vị côn trùng. Tiếng kêu rối lại tạo thành một bản đồ tinh thần. Đêm là thời cơ, không phải sự sợ hãi. Trong khi một số hoạt động, nhiều loài khác nghỉ ngơi và dễ tổn thương, những chiến lược giữ ấm và an toàn trong đêm. Hoạt động ban đêm quan trọng như ban ngày, gắn kết chu kỳ 24 giờ. Trong vòng tay bảo vệ của khu bảo tồn, chúng ta có thể quan sát những thói quen hấp dẫn. Mọi loài đều có câu chuyện riêng. Hãy xem xét vườn, nổi tiếng với sự nhanh nhẹn và tiếng hót đẹp nào lòng. Mỗi buổi sáng, các nhóm gia đình bắt đầu màn sống cả, tiếng kêu vang vọng hàng dặm, vừa đánh dấu lãnh thổ vừa gắn kết. Vườn sống trên tán cây, đủ từ cành này sang cành khác trong hình thức gọi là brachiation. Chúng chủ yếu ăn trái cây và là loài phát tán hạt giống quan trọng. Sau đó là tê tê, sinh vật nhút nhát, đơn độc, phủ vẫy cung. Hoạt động về đêm, dùng lưỡi dài dính để ăn kiền và mồi. Bị đe dọa, nó cuộn tròn thành quả bóng, nhưng không chống lại được kẻ săn trộm. Nạn buôn bán vảy và thịt khiến tê tê bị săn lùng dữ dội. Trong khu bảo tồn, tuần tra và môi trường sống được bảo vệ mang đến cơ hội. Chúng ta cũng tìm thấy chim mỏ sung, mợ lớn cồng và mào nổi bật. Chim mái tự nhớt mình trong hộc cây bằng bùn, phân và thịt quả. Chim mái ấp trùng nhiều tuần, chim tròng là người cung cấp duy nhất. Sự cam kết của cha mẹ nhấn mạnh mối liên kết xã hội cần thiết. Cuối cùng, cứ ly chậm. Linh trưởng sống đêm, mặt to. Nó thuộc số ít động vật có nóc, tạo độc từ tuyến khuỷu, trốn với nước bọt để cắn độc. Các khu bảo tồn cung cấp hơn cả nơi trú ẩn. Chúng thiết yếu với sức khỏe hành tinh và hạnh phúc con người. Những khu vực được bảo vệ hoạt động như lá phổi của hành tinh, rừng hấp thụ CO2, góp phần giảm biến đổi khí hậu và giải phóng oxy mà mỗi sinh vật cần để thở. Cây cối là bộ lọc nước tự nhiên, làm sạch nước vào sông suối, đảm bảo nguồn nước sạch cho cộng đồng hạ lưu. Bảo tồn không gian hoang dã là bảo tồn các hệ thống hỗ trợ sự sống. Chúng là phòng thí nghiệm sống giúp hiểu hành vi, cấu trúc xã hội và các mối quan hệ phức tạp giữa loài. Kiến thức này thiết yếu cho chiến lược hiệu quả. Quan sát hệ khỏe giúp quản lý và phục hồi cảnh quan suy thoái. Các khu bảo tồn là đường cơ sở để đỗ sức khỏe môi trường. Chúng kết nối con người với tự nhiên, nơi giáo dục và truyền cảm hứng. Du lịch trách nhiệm mạng nguồn thu cho tuần tra, phục hồi, tiếp cận cộng đồng. Tạo chu kỳ tích cực, lợi cho động vật và cộng đồng. Khu bảo tồn là lựa chọn dành phần thế giới cho thiên nhiên, lời hứa cho thế hệ mai sau. Mặc dù có hàng rào, các cuộc tuần tra và biện pháp pháp lý,
cuộc sống trong khu bảo tồn vẫn khó khăn. Các loài đối mặt vô số thách thức, nhiều thứ đến từ bên ngoài. Săn trộm bất hợp pháp là mối đe dọa trực tiếp và tàn khốc. Ngà voi, sùng tê giác, vây tê tê. Kẻ săn trộm hoạt động trong bóng tối khiến công việc kiếm lâm nguy hiểm. Một vụ săn trộm có thể xóa sổ cá thể chủ chốt, gây gián đoạn xã hội và mất mát di truyền. Mất và phân mảnh môi trường sống, nông nghiệp, định cư, hạ tầng. Sự cô lập ngăn di cư tìm thức ăn, nước và bạn tình khác dòng gen. Quần thể mắc kẹt dễ giao phối cận huyệt, giảm đa dạng tăng bệnh. Những hòn đảo sinh cảnh có thể trở thành cái bẫy sinh thái. Dịch bệnh có thể lận như cháy rừng. Bệnh care ở chó hoang, bệnh thần ở thú ăn cỏ. Bệnh có thể do vật nuôi gần biên hoặc xảy ra tự nhiên. Quản lý đòi hỏi quyết định khó, tiêm chủng, kiểm dịch, gây căng thẳng và khó thực hiện. Khí hậu khó lường, hạn hán làm khô sông hồ, buộc di chuyển xa, dẫn đến đói, mặt nước, xung đột giữa loài, lũ thảm khốc phá hủy tó, giết con non cuốn trôi môi trường sống. Giữa những thách thức đáng sợ này, có những câu chuyện hy vọng mạnh mẽ. Một tê giác con mắt mẹ vì săn trộm, được chăm sóc tận tâm và tái hòa nhập đàn hoang dã. Một gia đình vườn tái chiếm khu rừng do cộng đồng trông lại. Một con hổ bị thương được cứu, điều trị, rồi thả về lãnh thổ. Vòng cố vệ tinh xác nhận phục hồi thành công. Những chiến thắng nhỏ là bằng chứng hữu hình rằng bảo tồn hiệu quả. Hy vọng được thúc đẩy bởi kiếm lâm dũng cảm, bác sĩ thú y bền bỉ và nhà khoa học tận tâm. Cộng đồng coi khu bảo tồn là niềm tự hào và nguồn thu bền vững. Giáo dục là nền tảng, trẻ em trở thành thế hệ bảo vệ tiếp theo. Mọi chúng ta có thể góp phần, nói không với sản phẩm từ loài nguy cấp, ủng hộ các tổ chức tuyến đầu và giảm dầu trên môi trường, trồng cây bản địa, giảm rác thải, tiết kiệm nước, dùng tiếng nói ủng hộ chính sách bảo vệ thiên nhiên. Khi bóng tối lại buông, ta cảm nhận trách nhiệm sâu sắc. Chúng chỉ cần một nơi để sống, không gian và bình yên. Các khu bảo tồn cần chúng ta, hãy giữ những thiên đường này an toàn.